con tôi không hề thích ăn thịt. Thế thì mình phải đổi cách. Hello mọi người, mình là Thủy đây. Nấu ăn với mình mỗi ngày như một thử thách, vì con mình không thích ăn thịt. Món duy nhất con mình thích chỉ có trứng. Vậy mình phải làm sao? Đổi nguyên liệu? Không, đổi cách làm. Vậy nên hôm nay chúng ta sẽ có tôm viên trứng muối. Món này vô cùng đơn giản mà lại siêu ngon, bạn nào cũng mê. Mọi người cùng làm thử nhé.